trước đây tôi cũng nghe rất nhiều cái lời đồn về cái chuyện là ông Nhạ không phải là một người nghiêm túc trong khoa học. Nhưng mà tôi chưa có thời gian quan tâm từ trước thì nó chỉ dừng lại ở mức lời đồn thôi. Nhưng mà nhân cái chuyện mà ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mới đưa ra cái yêu cầu là rà soát lại cái chuyện phong giáo sư năm 2017, tức là cái đợt vừa rồi là bây giờ hội đồng đang phải rà soát lại đấy. Có một số người mới đưa ra trường hợp của ông Phùng Xuân Nhạ là thì tại sao lại không rà soát lại ông Nhạ, và có đưa một cái thông tin về cái chuyện là ông Nhạ chỉ có đúng không hai cái bài báo gọi là bài báo đăng tạp chí quốc tế, nhưng mà thực ra thì hai cái bài báo gọi là đăng tạp chí quốc tế trong danh mục Scopus đấy thì lại là trong một cái báo mà có thể gọi là báo giả khoa học. Thì cái điều này làm cho tôi tò mò và tôi quyết định là đi tìm hiểu cho kỹ càng cái vụ này, và một số người bạn thì giúp tôi trong cái chuyện này. Trong quá trình đó thì anh và những người bạn của anh có gặp những cái khó khăn nào trong cái quá trình mà tìm ra những cái có thể là gọi là chứng cứ hay không ạ? Không, về mặt chứng cứ thì thực ra là tại vì bây giờ là thời đại gọi là thời đại internet thì có rất nhiều cái chứng cứ mà có thể tìm được, nó có công bố, tức là chẳng hạn như là một số những cái bài phê báo mà của ông Nhạ mà đăng ở Việt Nam hay ở quốc tế thì đều có lưu trữ ở trong cái server ở trên máy tính thì mình có thể truy cập được. Thì bài báo của ông Nhạ thì không hề khó khăn. Cái chuyện mất thời giờ là cái chuyện phân tích cái bài báo đấy xem cái độ thật giả nó ra sao thôi. Theo như cái tựa của cái bài báo cáo của anh nó có gọi rằng là báo cáo phân tích sơ bộ, thì như thế có nghĩa là sẽ có một cái hồ sơ chi tiết hơn trong tương lai hay không ạ? Dạ, thưa chị là vì là cái thời gian chuẩn bị cái báo cáo này nó không có nhiều, nên là tức là chúng tôi có nhận thấy rất nhiều điều khác mà nếu mà phân tích kỹ hơn thì có thể là ra rất nhiều cái vấn đề, và chúng tôi cũng có nhìn thấy nhiều vấn đề khác, nhưng mình cũng thứ nhất là không muốn viết một cái bài dài quá thì có thể là bạn đọc nó sẽ bị chết chìm trong đấy, nên là chỉ viết một số cái có tính chất là ví dụ minh họa điển hình thôi, chứ còn nếu mà kể chi tiết ra thì có rất là nhiều cái chi tiết mà chúng tôi không đưa vào đấy. Viết dài ra thì có thể thành hàng mấy chục trang. Đấy. Và tất nhiên là cũng có một số thông tin còn thiếu và chưa được kiểm chứng thì cũng chưa viết vào, chẳng hạn như là cái vấn đề đạo văn của ông Phùng Xuân Nhạ, thì cái lúc mà cái thời điểm mà công bố cái đấy thì chúng tôi mới chỉ biết là chắc chắn là ông Phùng Xuân Nhạ có tự đạo văn, tức là tự lấy một cái bài cũ của mình đã công bố rồi mà biến thành bài mới, chứ còn cái chuyện mà ông đạo văn của người khác thì chúng tôi chưa dám khẳng định, nhưng sau đó thì chúng tôi có thể khẳng định là có cái dấu hiệu là ông đạo văn của người khác nữa. Những người quan tâm đến nền giáo dục Việt Nam á, thì hầu như là họ đều có một cái mối hoài nghi về cái chất lượng của những cái bằng cấp gọi là giáo sư tiến sĩ ở Việt Nam đấy. Có nghĩa rằng là bên cạnh ông Phùng Xuân Nhạ thì còn rất là nhiều ông Phùng Xuân Nhạ khác. Thì vì sao cái bản báo cáo này lại chỉ đích danh ông Phùng Xuân Nhạ, thưa ông? Vâng, có một số cái nguyên nhân ạ. Thứ nhất thì là ta cần phân biệt giữa trình độ và sự trung thực trong khoa học. Tức là có những người có thể là trình độ không bằng là giáo sư nước ngoài, nhưng nếu họ có làm được những cái việc nghiêm túc có ích cho khoa học hay cho đất nước thì họ vẫn xứng đáng được hưởng những chức danh. Còn trường hợp ông Phùng Xuân Nhạ không phải là trường hợp chỉ là chuyện là ông ấy ít đóng góp, mà trường hợp là giả khoa học, tức là hai cái chuyện nó hoàn toàn khác nhau. Thì đấy là một lý do thứ nhất. Lý do thứ hai là tôi nghĩ là ông Phùng Xuân Nhạ là một cái trường hợp điển hình, thì nó sẽ là một cái lời cảnh tỉnh cho tất cả những người khác. Nữa là cái điều kiện của chúng tôi cũng không phải là gọi là vô hạn, tức là tôi làm việc này hoàn toàn là vì là cái nguyện vọng đóng góp cho đất nước thôi, phải là có mục đích tư lợi gì, nên là chúng tôi không thể làm công việc thay thế hoàn toàn cái hội đồng được, nên là chúng tôi chỉ làm một ví dụ điển hình thôi. Thưa anh, như vậy thì theo cái quan điểm cá nhân của anh thì nên xử lý như thế nào với lại những cái số lượng giáo sư tiến sĩ đã được phong vào trong năm 2017? Theo tôi thì hiện tại thực ra là chưa có, ông Phùng Xuân Nhạ chưa có ký gì hết, tại vì là cái hội đồng sau khi mà đưa lên thì ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có yêu cầu là đang rà soát lại, và theo những cái thông tin mà tôi nghe người ta nói thì tức là trong quá trình rà soát lại thì là có rất nhiều người đang tự xin rút lui, có lẽ là một phần lớn là do cái sức ép của công luận, thì đấy là những cái tín hiệu cũng là tương đối tốt. Thế còn chuyện xử lý thế nào thì tôi không thể thay mặt toàn bộ cái hội đồng tôi nói được, tự nhiên là tôi có một số cái quan điểm riêng của tôi nghĩ là đây là vấn đề cũng là
Dạ thưa anh, sau khi mà cái bản báo cáo này đã được đưa ra đó thì cá nhân anh và các cộng sự của mình có gặp những cái khó khăn gì không ạ? Cộng sự của tôi thì tôi không đưa tên họ, thì họ không gặp khó khăn gì. Còn bản thân cá nhân tôi thì có gặp một số khó khăn, tức là những khó chịu thì đúng hơn là khó khăn. Thứ nhất là bị tin tặc tấn công, và khó chịu thứ hai là bị những cái người Việt Nam người ta gọi là dư luận viên bôi nhọ, bôi xấu. Và có một cái điều khó chịu thứ ba là có những cái lời hù dọa vu vơ về cái gọi là cái tổng cục 5 của Việt Nam ấy, là muốn đi theo dõi tôi hoặc là gây sức ép đến cho những người thân của tôi. Dạ vâng. Thì hiện tại thì nó chưa phải là khó khăn mà nó mới chỉ là khó chịu thôi. Sau khi mà cái sự việc này được đưa ra trên mạng xã hội là cái phản ứng của dư luận rất là mạnh mẽ, rất là bất bình. Vâng, không ít những đề xuất đưa ra là ông Phùng Xuân Nhạ phải từ chức. Tới hiện giờ thì vẫn chưa có một cái hành động nào, một cái phản ứng nào từ phía ông Phùng Xuân Nhạ hay là bên phía Bộ Giáo dục. Theo anh thì nếu như không có một động thái nào từ bên phía Bộ Giáo dục và ông Phùng Xuân Nhạ để phản hồi cho cái bản báo cáo của anh nghĩ rằng là anh sẽ có một cái hành động kế tiếp nào hay không? Đòi hỏi lại cái sự minh bạch cho giáo dục. Vâng, thứ nhất là sau khi tôi gửi thư chính thức lên Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước, gửi cái bản báo cáo lên để chính thức xem lại trường hợp của ông Phùng Xuân Nhạ, thì tôi cũng đã nhận được thư trả lời chính thức từ ông tổng thư ký của hội đồng, sẽ có cái văn bản chính thức trả lời về việc này. Cái đấy thì có lẽ là người ta đã hứa thì người ta sẽ làm thôi. Thì tôi nghĩ là hội đồng cũng có cần thời gian để trả lời, vì bản báo cáo mới gửi đến hội đồng có cách đây có 3 hôm thôi, thì mình cứ đợi xem là cho đến ngày cuối tháng này họ sẽ trả lời thế nào, tại vì hội đồng cũng xin gia hạn cái chuyện rà soát lại cho đến cuối tháng này. Thứ hai là về mặt phía ông Phùng Xuân Nhạ thì ông cũng có được đọc cái bản báo cáo này rồi, cái điều đấy thì tôi biết chắc chắn, và vì có người có quan hệ với ông Phùng Xuân Nhạ có nhắn tin lại cho tôi. Vâng, thì nhưng mà tức là ông ấy không có trả lời chính thức gì, nhưng mà ý của cái người đấy nói là ông ấy cũng tiếp thu thế thôi, chứ không biết là ông ấy tiếp thu theo cái nghĩa gì, thì nhưng mà đấy, nhưng mà tất nhiên là tôi có nhắn lại với ông Phùng Xuân Nhạ là thì trong chuyện này thì nếu mà ông Phùng Xuân Nhạ mà chính thức nhận lỗi càng sớm và chính thức rút lui càng sớm thì có lẽ là càng bảo vệ được danh dự của ông Nhạ tốt hơn là nếu mà ông Nhạ mà muốn chứng minh là ông ấy trong sạch, ví dụ chẳng hạn, hoặc là ông Nhạ cố tình lờ đi. Nếu mà ông ấy muốn chứng minh, có lẽ là sẽ có một cái cuộc đối chiếu đàng hoàng. Thế còn nếu mà ông ấy mà lờ đi thì chắc chắn là sẽ không lờ được. Tại vì là chuyện này tất cả công luận đều đã được biết, và không những là chỉ công luận ở Việt Nam mà tôi nghĩ là cả công luận thế giới thời gian sắp tới đây cũng sẽ đều được biết cái vụ này là một vụ tương đối là điển hình, chắc là rất nhiều thế giới người ta cũng quan tâm. Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ được dư luận yêu cầu giải trình sau khi Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước công bố danh sách 1.226 giáo sư, phó giáo sư được xét duyệt trong năm 2017. Trong đó, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đạt chuẩn giáo sư năm 2017, nhưng giới chuyên môn không rõ công trình nghiên cứu khoa học của bà Kim Tiến là gì. Trước con số 1.226 giáo sư, phó giáo sư được cho là cao kỷ lục trong hơn 4 thập niên, nhà nước tổ chức xét phong công nhận. Truyền thông trong nước trích đăng nhiều ý kiến của các chuyên gia cho rằng có tiêu cực trong việc xét duyệt giáo sư, phó giáo sư, như ông Vũ Hào Quang, Ủy viên Hội đồng Tư vấn Khoa học Giáo dục và Môi trường của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, khẳng định có đủ bằng chứng để chứng minh có tiêu cực trong Hội đồng liên ngành. Ông Vũ Hào Quang còn nhấn mạnh nhà nước phải vào cuộc để làm rõ vấn đề này. Văn phòng Chính phủ hồi ngày 8 tháng 2 ban hành chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo và Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước xem xét, rà soát lại việc bổ nhiệm vừa nêu theo như phản ánh của dư luận và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 2. Vào ngày 9 tháng 2, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ yêu cầu các chủ tịch hội đồng ngành, liên ngành báo cáo Chủ tịch Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước do chính ông đảm nhiệm trước ngày 18 tháng 2. Ông Phùng Xuân Nhạ nêu rõ, trong quá trình rà soát, nếu phát hiện trường hợp nào không đáp ứng đủ tiêu chuẩn giáo sư, phó giáo sư theo quy định, thì Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước cương quyết không công nhận.
Tuy nhiên, dư luận một lần nữa dậy sóng vì cho rằng ông Phùng Xuân Nhạ bị gậy ông đập lưng ông. Qua thông tin, giáo sư tiến sĩ toán học Nguyễn Tiến Dũng hiện đang giảng dạy tại Đại học Toulouse, Pháp, gửi thư ngõ đề nghị kiểm tra tư cách giáo sư của ông Phùng Xuân Nhạ đến Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước. Trên trang Facebook cá nhân, giáo sư Nguyễn Tiến Dũng vào ngày 11 tháng 2 công khai những thông tin liên quan đề nghị chính phủ và giới khoa học Việt Nam cần làm sáng tỏ trường hợp của Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ. Giáo sư Nguyễn Tiến Dũng đưa ra bằng chứng để khẳng định ông Phùng Xuân Nhạ đạo văn trong 2 bài báo trong danh sách Scopus, tức cơ sở dữ liệu trắc lượng khoa học, và đăng trên tờ Asian Social Science. Giáo sư Nguyễn Tiến Dũng còn bình luận, 2 bài báo khoa học của Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ có nhiều lỗi sai về tiếng Anh, mặc dù ông Phùng Xuân Nhạ trong lý lịch khoa học của mình đã tự nhận học cao học ở Đại học Manchester, Anh, có học bổng Fulbright tại trường Georgetown University, Hoa Kỳ, và từng giảng dạy bằng tiếng Anh trong một dự án ở Lào. Giáo sư Nguyễn Tiến Dũng và rất nhiều cư dân mạng nêu lên thắc mắc rằng có phải ông Phùng Xuân Nhạ trong cương vị Chủ tịch Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước đã tự ký quyết định phong cho ông thành giáo sư hồi năm 2016 hay không? Bởi vì theo phạm trù khoa học thì ông Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ là giả khoa học. Vào ngày 19 tháng 2, giáo sư Nguyễn Tiến Dũng chia sẻ trên Facebook rằng giáo sư Trần Văn Nhung cho biết hội đồng đã nhận được báo cáo của ông về vụ việc của Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ và hội đồng sẽ đưa ra trả lời trong thời gian tới. Đã Châu Tự Do liên lạc với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đăng Hưng, một người rất quan tâm vụ việc này, và được ông nhận xét rằng rõ ràng Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ là người chưa đủ điều kiện để được phong giáo sư, và ông Nhạ còn tự phong cho mình chức Chủ tịch Hội đồng chức danh, thì 2 chuyện đó là điều không thể chấp nhận được của một người đứng đầu ngành giáo dục Việt Nam. Trả lời câu hỏi của chúng tôi về phúc đáp của giáo sư Trần Văn Nhung cho giáo sư Nguyễn Tiến Dũng, giáo sư Nguyễn Đăng Hưng nói: Khi mà hội đồng chức danh đã xác nhận cái người mà được làm giáo sư, phó giáo sư là họ đã nghiên cứu hồ sơ cả năm trời. Vấn đề là tại sao họ nghiên cứu thế nào để một người như ông Phùng Xuân Nhạ với một trình độ như vậy, với một hành động lố bịch như vậy mà là ông lại được phong làm giáo sư. Cho nên tôi nghĩ họ sẽ nghiên cứu lại. Nhưng mà tôi không hy vọng là câu trả lời sẽ có cái gì dứt khoát để mà có cái quyết định. Bởi vì theo tôi chỉ có một quyết định có thể có được thôi, là bãi chức giáo sư của ông Phùng Xuân Nhạ và yêu cầu ông Phùng Xuân Nhạ từ chức Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo. Đài AFA ghi nhận trên mạng xã hội cũng xuất hiện nhiều lời kêu gọi Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ từ chức. Nhà báo độc lập Huy Đức qua trang Facebook cá nhân Trương Huy Sang viết rằng ông Phùng Xuân Nhạ từ chức Bộ trưởng Giáo dục là cách duy nhất cứu vãn uy tín vốn đã rách tả tơi của ngành giáo dục. Trong trường hợp ông Nhạ bất chấp Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội nên chuẩn bị một bản điều trần trình bày tại Quốc hội trước phiên họp toàn thể bỏ phiếu tín nhiệm các bộ trưởng. Trong trường hợp của ông Nhạ thì nên bỏ phiếu bất tín nhiệm, hết trích. Trong khi không ít người lên tiếng kêu gọi Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ từ chức, thì cũng có ý kiến cho rằng vụ việc rồi cũng không đi đến đâu và ông Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cũng sẽ bình chân như vậy, như ý kiến của Facebooker Huỳnh Thị Xuân Mai, một cô giáo nghỉ hưu. Nếu không có lòng tự trọng họ không phải từ chức, nhưng mà những người cộng sản họ không có lòng tự trọng, họ còn tìm cách để họ lên chức chứ dễ gì họ từ chức. Tại vì những người mà đảng viên đó, họ làm sai chật này kia, ít bao giờ họ bị gì lắm. Cấp trên bao kia họ trơn à, cô đã dạy mấy chục năm cô thấy vậy. Chúng tôi cũng nhận được ý kiến của một chuyên gia giáo dục ở trong nước không muốn nêu tên cho rằng Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ sẽ chính thức lên tiếng về vụ việc này bởi vì ông là một người thông minh và chịu khó lắng nghe. Và thông tin mới nhất chúng tôi ghi nhận vào tối ngày 20 tháng 2, giáo sư Nguyễn Tiến Dũng thông báo tài khoản Facebook của ông bị tấn công trùng hợp thời điểm ông vừa công bố bài báo cáo phân tích về sự giả khoa học của ông Phùng Xuân Nhạ trên Facebook. Đồng thời giáo sư Nguyễn Tiến Dũng còn nhận được tin nhắn Tổng cục 5 tung tin sang Pháp điều tra ông, nhưng đài AFA chưa kiểm chứng được thông tin này.